nữa. Hai con cá bóng tượng. Bắt em chỉnh khung rộng à. Khung rộng hơi khung neo. Khung rộng là sao? Đang máy 1 đúng không? Chỉnh 0.5. Chỉnh đâu? Ý đang quay rồi chỉnh đâu? Bấm vô 0.5 đó. Phải tắt ra cái mới được hả? Chưa để tắt ra. Anh bóng tượng. Thấy chưa? Hôm nay anh em nữa. Cái bóng tượng vô mà im gu ha.